Các bạn ơi, nhà bạn đã gói bánh chưng như thế này để ăn Tết chưa? Nếu chưa ấy, thì hãy cùng theo mình tìm ra cách làm cho bánh chưng nó như thế nào nhé. Hiện tại thì mình đang ở ngoài vườn và lựa chọn những cái lá dong để gói bánh nha các bạn. Thì đây là những cái cây lá dong nhà mình quay một chút cho các bạn xem. Ở đây thì nhà mình có trộn một ít lá dong tại nhà luôn các bạn nhé. Thì để gói bánh luôn các bạn. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình hái những cái lá dong này và mình lựa chọn mình mang về nha các bạn. Đây là những cái lá dong sau khi mình đã mang về tới nhà rồi đây các bạn. Thì ở ngoài vườn cách nhà tầm khoảng mấy chục mét thôi các bạn ạ. Thì sau khi những cái lá dong này mang về tới nhà rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình lựa chọn những cái lá to để riêng ra và những cái lá nhỏ để riêng ra và mình sẽ tiến hành mình mang đi rửa nha các bạn. Mình sẽ để nguyên cả những cái cuộn dài của nó và đưa vào chậu nước để rửa nha các bạn. Thì mình sẽ rửa tầm khoảng từ 2 lượt nước là được nha các bạn. Tùy theo, tại vì cái lá dong này nó ở ngoài môi trường tự nhiên thì nó hay bị bụi bẩn mà các bạn. Nên cần phải rửa cho nó sạch nha các bạn. Quá trình rửa thì mình sẽ để sang một cái chậu khác để cho nó ráo nước nha các bạn. Sau khi lá đã ráo nước rồi thì mình sẽ tiến hành mình dùng một cái mảnh vải khô và mình sẽ lau qua một lượt để cho cái lá này nó khô một chút nha các bạn. Tại vì cái thời tiết ở mình hiện tại đang nồm ẩm và trời đang mưa nên cần phải lau khô đi và để cho nó khô thêm một chút nha các bạn. Với lại trong quá trình lau thì mình cũng loại bỏ thêm những cái tạp chất khác. Trong quá trình mình đợi lá rong nó khô hoàn toàn thì mình sẽ tiến hành mình chuẩn bị gạo nếp nha các bạn. Thì gạo nếp ở đây thì mình sẽ chuẩn bị gạo nếp ốc hoặc là nếp cái hoa vàng. Tùy theo mình sử dụng nó loại nào thì sẽ sử dụng loại đó. Thì cái gạo nếp này trước tiên thì mình sẽ đổ ra một cái chậu và mình sẽ vo cái gạo nếp này để loại bỏ những cái tạp chất ở trong cái gạo nếp này nhá. Tức là mình sẽ vo cái gạo nếp này để nhằm mục đích thêm đó chính là cho cái gạo nếp này nó mềm ra một chút các bạn ạ. Thì loại bỏ những cái vỏ bên ngoài của cái hạt gạo nha các bạn. Cái tác dụng thứ hai của nó là làm cho cái gạo nếp này nó mềm ra để trong quá trình gói bánh nó dễ hơn các bạn ạ. Sau khi quá trình mình vo gạo ấy thì mình sẽ đổ sang một cái rổ nha các bạn. Ở địa phương mình thì gọi những cái này là gọi là cái rổ rá. Thì mình sẽ đổ gạo vào cái rổ rá này để cho gạo nó ráo nước nha các bạn. Chứ không cần phải khô đâu nha các bạn, chỉ cần việc ráo nước thôi. Tức là nó sẽ chảy hết những cái nước còn sót lại đi. Rồi trong quá trình chờ đợi gạo nó ráo nước thì bây giờ mình sẽ tiếp tục mình tiến hành công đoạn của lá rong nha các bạn. Thì cái lá rong này thì mình sẽ tiến hành mình cắt hết tất cả những cái cuống của nó đi. Tức là cái cuống dính tới lại cái phần lá của nó, tức là cái phần thân đó các bạn. Mình sẽ cắt đi, mình chỉ lấy cái phần lá rong thôi. Sau khi cắt phần cuống đi rồi thì bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình gấp lá rong nha các bạn. Thì cái lá rong này thì mình sẽ gấp làm đôi theo cái chiều sống lưng của cái lá rong này, tức là phần sống xương của nó đó nha các bạn. Thì mình sẽ gấp theo cái chiều thẳng như thế này, theo cái chiều sống xương của nó. Mình sẽ gấp cái mặt thô này vào nha các bạn. Sau đó là tiến hành mình lại tiếp tục gấp đôi cái lá rong này lại. Như thế này. Đó. Các bạn nhớ là cho cái phần mặt thô vào bên trong, tức là mặt màu xanh biếc ở bên trong. Và để cái mặt màu xanh lá cây ra ngoài. Các bạn sẽ cứ thế gấp như vậy. Sau đó là mình sẽ tiến hành mình đặt cái khuôn làm bánh của mình vào đây và mình sẽ đo và mình cắt. Mình cắt vừa cái khuôn này nha các bạn. Cái khuôn này thì nó hình vuông nha các bạn, nên các bạn chỉ việc đo và cắt một lần. Sau đó là các bạn sẽ ướm những cái lá khác với những cái lá khác và cứ thế các bạn cắt thôi.
Một cái khuôn làm bánh này thì mình sẽ cắt tầm khoảng 4 cái lá dong này, tạo vị trí 4 góc cho nó. Rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị các gia vị của nó. Thì để gói cái bánh này thì mình sẽ cần tới gạo này, đỗ này và các gia vị hương thơm khác. Thì tùy theo khẩu vị của mỗi người thì từng địa phương thì mình sẽ làm những cái gia vị nó khác nhau. Nói chung là tùy theo từng địa phương và từng gia đình nha các bạn. Sau khi đã chuẩn bị hết gạo và các gia vị xong thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình gói bánh nhá. Để gói bánh thì mình sẽ sử dụng những cái nạt bằng tre, bằng nứa này để mình buộc. Có một số nơi thì người ta sử dụng bằng dây nhựa thì cũng được, nhưng mà ở đây thì mình làm theo phong cách truyền thống thì mình sử dụng cái nạt tre bằng tre, bằng nứa để làm cái dây buộc nha các bạn. Thì có một số nơi thì người ta sử dụng dây bằng nhựa, nhưng mà mình nghĩ là dây bằng nhựa trong quá trình đun nấu thì nó sẽ chảy nhựa và không tốt. Ở đây thì mình cứ theo phong cách cổ truyền từ thời xa xưa thì các cụ đã sử dụng những cái nạt tre, nạt nứa này và buộc, thì mình cứ sử dụng cái loại này cho nó an toàn và nó lành các bạn ạ. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đặt cái khuôn lên. Cái nạt tre, nạt nứa này thì các bạn sẽ buộc và đặt theo hình dấu cộng hoặc là hình dấu X. Sau đó là các bạn sẽ đưa cái khuôn này lên và các bạn đặt vào. Ở đây thì mình đã cắt hết tất cả những cái lá dong này theo lúc ban đầu mình đã hướng dẫn các bạn rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đặt nó vào nhá. Mình sẽ đặt nó vào cái khuôn này. Mình sẽ đưa đều cái lá dong này vào vị trí của các góc của cái khuôn này. Sau đó là mình sẽ gấp nó xuống. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình gấp và mình sẽ thao tác chậm cho các bạn xem nhá. Tại vì nếu thao tác nhanh thì các bạn sẽ không thể mà quan sát được. Đó, mình sẽ đặt xuống và mình sẽ gấp vào theo chiều như thế này. Sau khi đã đặt và gấp theo chiều như thế này được rồi, mình sẽ tiến hành mình gấp góc nha các bạn. Gấp góc thì mình sẽ gấp theo một cái đường chéo từ góc bên này sang góc bên kia, theo một cái đường chéo đó các bạn. Để lát nữa ra được cái khuôn mẫu nó hình hài, nó đẹp hơn các bạn ạ. Đấy, mình sẽ thao tác chậm cho các bạn thấy nhá. Với cái lá đầu tiên này thì mình sẽ gấp góc theo hình chéo như thế này. Và mình vuốt. Các bạn nhớ là khi các bạn muốn gói thì các bạn gấp cái đường chéo này, các bạn làm cẩn thận. Các bạn làm càng cẩn thận tỉ mỉ bao nhiêu thì khi cái bánh các bạn làm ra thì nó sẽ càng đẹp bấy nhiêu. Cái này thì mình làm khá quen rồi nên mình gấp thì nó rất là nhanh các bạn ạ. Nhưng mà ở đây mình đang thao tác chậm cho các bạn thấy đấy. Nếu mình thao tác nhanh thì sẽ không thấy đâu. Sau khi đã được một góc rồi, mình sẽ tiến hành mình đặt cái lá tiếp theo vào một cái góc đối diện nha các bạn. Tức là một cái góc đối diện của khuôn và cũng thao tác như thế. Cũng nựa đưa cái lá xuống cho nó đều. Sau đó là mình sẽ tiến hành mình gấp góc. Với cái góc này thì các bạn chỉ việc đặt hai cái phần đối diện nhau và chúng ta gấp thôi. Còn các góc còn lại thì các bạn sẽ đặt vào và không cần phải gấp các mép cạnh và hình đường chéo của nó nữa. Thì việc hai cái đối diện là chúng ta đặt và chúng ta gấp đường chéo thôi. Còn các góc của nó khác thì không cần thiết nha các bạn. Thì một cái bánh này sẽ cần tới 4 cái lá đặt tại vị trí 4 góc khác nhau. Sau đó là các bạn sẽ gấp vào. Đấy, đặt 4 cái vị trí khác nhau. Ở quê mình thì mình hay sử dụng khuôn để mình làm bánh. Còn những ở nơi địa phương khác thì người ta gấp bằng tay thì cái đó thì mình cũng không rõ cách làm. Nhưng mà ở quê mình thì mình sử dụng khuôn để làm bánh thì theo cách gấp như thế này thì cách gấp như thế này thì đã được lưu truyền rất là nhiều năm rồi các bạn. Từ thời ông nội mình thì cũng đã làm những cái khuôn và gấp bánh như thế này rồi thì mình cũng học theo và mình làm theo phong cách cổ truyền nha các bạn. Từ thời ông nội, còn nói chung là gọi là thời cha truyền con nối nha các bạn, thì đã gấp cái bánh chưng này và làm bánh chưng này thì rất là nhiều năm rồi. Sau khi đã đặt hết tất cả các lá góc tại vị trí khác nhau và đều 4 góc rồi, mình sẽ tiến hành mình lấy một cái lá nót nha các bạn. Cái lá nót này thì sẽ sử dụng một cái lá gọi là lá non nha các bạn, gọi là cái lá nó bé hơn. Sau đó mình sẽ tiến hành mình đặt và mình nót để cho cái này nó được nót được nhiều thì nó sẽ giúp cho cái bánh nó được định hình càng tốt nha các bạn. Sau đó mình sẽ tiến hành mình đổ vào đây một bát gạo đầy nha các bạn.
Sau đó mình sẽ dàn đều những cái hạt gạo nếp này vào 4 vị trí góc của nó và nén nha các bạn. Mình sẽ lấy tay mình ấn xuống để nén cho nó đều và nó chắc, đẩy ra tất cả các góc để cho quá trình hình thành cái bánh này nó dễ hơn, nó tạo hình ra được nó cứng cáp hơn các bạn. Sau khi đã đẩy gạo đều rồi, mình sẽ tiến hành mình cho đỗ vào đây. Đỗ này là đỗ đậu xanh mình đã tách vỏ nha các bạn. Đó. Thì cũng tùy từng người. Thì sử dụng đỗ nguyên vỏ, nhưng mà ở đây mình sử dụng mình tách vỏ nhé. Sau đó mình sẽ cho các gia vị hương thơm vào và đường vào nha các bạn. Thì ở đây thì nhà mình thì sử dụng nhân của nó thì mình không sử dụng tới thịt lợn. Có một số nơi thì tùy theo khẩu vị từng gia đình thì sẽ làm các khẩu vị nó khác nhau nha các bạn. Tức là các gia vị để làm nhân nó khác nhau, tùy theo địa phương và tùy theo gia đình nha các bạn, thì nó sẽ khác nhau hoàn toàn. Sau khi đã cho hết nhân vào rồi thì mình sẽ tiến hành mình lấy thêm một bát gạo nữa và mình sẽ tiến hành mình đổ vào và mình lại rải đều các hạt gạo này tại vị trí của các góc. Đó. Sau khi rải đều và nén chặt ở các góc rồi, mình sẽ tiến hành mình lấy thêm một cái ná nót nữa. Tiếp tục sử dụng một cái ná nót nữa nha các bạn. Và sẽ đặt vào. Nhằm mục đích là để cho quá trình hạt gạo nó không bị nòi ra ngoài các bạn, tức là không bị rơi rớt ra ngoài trong quá trình chúng ta gói, nên chúng ta sẽ sử dụng thêm ná nót. Các bạn sử dụng nhiều ná nót thì cái mức độ tỷ lệ hạt gạo rơi rớt ra ngoài thì nó càng ít nha các bạn. Ở đây mình chỉ sử dụng như vậy thôi. Sau khi đặt ná nót xong thì mình sẽ tiến hành mình gấp các gọn những cái ná này nó lại như thế này. Sau đó mình sẽ vuốt cho các cạnh bốn xung quanh nó đều nhau và nén chặt lại. Sau đó mình sẽ rút cái khuôn này ra. Đấy, rất là đơn giản thôi các bạn. Sau đó là mình sẽ tiến hành mình buộc cái dây nạt tre này lại. Có một số nơi thì người ta sẽ gọi là dây buộc bánh, nhưng mà ở đây mình gọi theo tiếng địa phương thì tiếng địa phương ở mình gọi cái này gọi là dây nạt nha các bạn. Để buộc bánh chưng mà các bạn. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành mình buộc lại nha các bạn. Buộc lại thì cũng rất là đơn giản thôi, thì mình sẽ ép hai cái dây này lại và kéo hơi căng một chút. Sau đó là mình sẽ kẹp một con tay vào, mình lấy tay kia còn lại mình sẽ xoay cho cái dây nạt này nó xoắn lại nha các bạn, và mình sẽ gói lại. Rồi bây giờ mình sẽ lật cái bánh này lên nha. Đấy các bạn thấy không? Mình sẽ chỉnh lại cái dây nạt này một chút. Đó. Sau khi mà các bạn thấy đây, cái bánh này nó đã được rất là đều và đẹp rồi các bạn. Các vị trí góc và đường chéo của nó được đều tăm tắp nhau. Đấy, rất là đẹp luôn các bạn. Thì các bạn nếu mà muốn làm bánh đẹp ý, thì các bạn cần phải tỉ mỉ ở các vị trí đường góc như mình đã hướng dẫn. Đó. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình gói các tấm bánh khác nhá. Rồi sau một lúc mình đã gói được tất cả những cái tấm bánh khác như thế này rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta buộc và chúng ta sẽ cho vào nồi xoong để luộc nha các bạn. Thì mình sẽ buộc tầm 2 chiếc bánh này lại một. Đấy, là một cặp. Cứ buộc hai cái bánh này lại một cặp, sau đó mình sẽ đặt vào trong xoong và mình sẽ đổ nước và nấu nhá. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình đưa vào trong xoong và mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đổ nước nhá. Cách đổ nước thì ở đây mình đã đưa hết vào trong xoong rồi. Ở đây thì nhà mình có gói tầm khoảng mười mấy 20 tấm thôi. Đó, mười mấy 20 chiếc rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình hướng dẫn các bạn cách đổ nước vào đây. Đổ nước vào đây thì mình sẽ sử dụng nước nguội và mình sẽ đổ cho ngập mặt bánh nha các bạn. Đấy. Nếu mà các bạn không đổ nước ngập mặt bánh mà trong quá trình các bạn đun ấy, thì nó sẽ bị một cái tình trạng là bị thiếu nước và bị cháy bánh chưng nha các bạn. Đấy, có rất nhiều những cái hình ảnh mình thấy ở trên mạng người ta đưa là bị cháy nồi bánh chưng là do các bạn quá trình đổ nước vào đây rất là ít nên nó sẽ bị cháy nồi. Đó. Nếu bạn đổ đủ nước cho nó thì nó sẽ luộc, nó càng nhiều nước thì càng tốt nha các bạn. Để cho nó ngập cái mặt bánh này và trong quá trình đun nấu thì nó sẽ không bị cháy bánh nha các bạn. Thì lát nữa thì mình sẽ đổ cho tới tận chỗ này nha các bạn, để cho ngập mặt bánh luôn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đưa vào bếp nhá. Trong quá trình mình đun cái nồi bánh này sẽ trong tầm khoảng từ 8 cho tới 9 tiếng đồng hồ. Cứ tầm khoảng 3 tiếng thì các bạn nên kiểm tra nước một lần và bù nước vào cho nó. Nếu mà các bạn bù nước thì các bạn bù nước nóng vào cho nó nhá. Chứ không được bù nước lạnh đâu nha các bạn. Bù nước nóng tức là bù nước đun sôi vào.
để cho nước này nó được đun chín. Tại vì quá trình chúng ta gầy nước nó nâu ấy thì chúng ta cần phải bù nước vào, tại vì nước nó đã hao hụt đi rồi các bạn ạ. Để nấu được nồi bánh chưng ngon và không bị cháy thì các bạn cần phải thường xuyên kiểm tra lượng nước của nó và bù vào liên tục nha các bạn. Cứ tầm khoảng 2 tiếng tới 3 tiếng các bạn phải bù nước và kiểm tra xem nó có cạn nước hay không. Nếu cạn nước phải bù nước sôi vào liên tục. Đó. Chúng ta cứ làm như thế trong tầm khoảng 5 tiếng là chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành chúng ta dở bánh nhá. Tức là lật mặt bánh, sau đó chúng ta sẽ đun tiếp. Cái khâu luộc bánh này thì trong quá trình này cũng rất là quan trọng nên các bạn cần phải chú ý nhá. Chúng ta cứ đun củi lửa như thế trong tầm khoảng từ 8 cho tới 9 tiếng là chúng ta có thể bắt ra và lấy bánh ra được rồi nha các bạn. Đấy. Những cái hình ảnh quen thuộc của một cái bếp lửa luộc nồi bánh chưng này chắc chắn là nó sẽ gắn liền với lại tuổi thơ rất là nhiều người. Trong đó có mình cũng như là các bạn. Đấy. Cứ nhìn thấy những cái nồi luộc bánh chưng như thế này rồi, không khí Tết nó đã mang tới dần tới nhà của các bạn rồi nha các bạn. Rồi cũng chuẩn bị bước sang một năm mới rồi, mình xin kính chúc các bạn thật là nhiều sức khỏe và may mắn thành công trong cuộc sống, vạn sự được như ý muốn, an khang thịnh vượng. Thì thông qua cái video này mình hy vọng là các bạn sẽ xem cái video này của mình nhiều hơn và ủng hộ cho mình nhiều hơn nữa trong những cái năm tới nha các bạn. Ở trong những cái video sắp tới thì mình sẽ làm thêm nhiều những cái video ý nghĩa cũng như là chia sẻ rất là nhiều những cách làm mẹo vặt trong cuộc sống tới các bạn. Thì các bạn hãy ủng hộ mình nhiều hơn nữa nha các bạn. Và các bạn đừng quên nhấn nút subscribe, đăng ký kênh ủng hộ mình và chia sẻ tới bạn bè cùng biết tới những cái cách làm và ý nghĩa hay trong cuộc sống nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video sắp tới. Bye bye.